Xin chào các bạn đã quay trở lại với Vietnam Innovators phiên bản tiếng Việt. Mình là Thành Long, là host của Vietnam Innovators ngày hôm nay. Thật ra thì đây không phải là lần đầu tiên mình host, nhưng mà cũng là lần đầu tiên mình host Vietnam Innovators. Nên nếu mà có điều gì mà mình làm chưa tốt thì xin phép mọi người đừng quá để tâm. Có thể là các bạn đã từng nghe đến khái niệm là coaching là khai vấn và mentoring là cố vấn, thì thực tế nó là có cả một cái ngành nghề để mà cố vấn và khai vấn để mà phát triển cái khả năng của các cái nhân sự của các doanh nghiệp khác nhau. Thì đến với Vietnam Innovators ngày hôm nay ấy, thì chúng ta có chị Đặng Lê Trâm là giám đốc chiến lược tại LCV và cũng là một cái chuyên gia khai vấn được chứng nhận bởi Liên đoàn Khai vấn ICF. Cảm ơn chị Trâm rất là nhiều đã tham gia chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn Long. Hôm nay Trâm cũng rất là vui khi được ở đây nói chuyện với cả Vietnam Innovators và các anh chị theo dõi chương trình. Giới thiệu một chút xíu thì Trâm hiện nay thì đang là coach, là chuyên gia khai vấn cấp professional Certified Coach bởi Liên đoàn Khai vấn Quốc tế, mà vừa rồi Long có đề cập là ICF đó, International Coaching Federation. Bên cạnh đó thì Trâm còn là chuyên gia đào tạo về khai vấn và đào tạo thông minh cảm xúc cho các cái khách hàng cá nhân cũng như là khách hàng doanh nghiệp của LCV. Thì trước khi đi vào những cái câu hỏi sâu hơn nữa ấy, thì chương trình Vietnam Innovators cũng đã có chuẩn bị 3 cái góc nhìn về những khái niệm về coaching, khai vấn và mentoring là cố vấn. Thì xin mời producer chia sẻ. Thì em xin đưa ra cái góc nhìn đầu tiên. Coaching và mentoring là một. Cái này cho Long share trước, vì cái góc nhìn của Long sẽ là một góc nhìn của người không làm trong ngành và nhưng mà cũng là người cũng đã nghe đến khái niệm, thì đối với Long có thể sai nha. Nếu mà nghe hai cái thì coaching đối với Long nó sẽ là những cái nó mang tính chất cụ thể, còn mentoring nó sẽ là mang những cái tính chất định hướng nhiều hơn. Dạ. Bây giờ chị share cái dạ rồi. Rồi là tiếng nói của chuyên gia. Đúng rồi. Dạ. Cảm ơn chương trình đưa tới một cái nhận định mà chị nghĩ là bây giờ nó đang rất là phổ biến. Nhưng mà trước tiên thì chị phải nói đó là một cái hiểu lầm rất là phổ biến. Và thậm chí ngay cả các anh chị quản lý ở trong các doanh nghiệp, họ cũng có cái sự hiểu lầm đó. Khi mà họ đang áp dụng mentoring nhưng họ lại nghĩ đó là coaching. Và cái thường xuyên họ nói là tôi đang coach cho nhân viên của tôi. Xét về mặt định nghĩa thì mentoring á, mình dịch sang tiếng Việt là cố vấn á, là một người mentor, là người đưa lời khuyên và đưa những cái sự hướng dẫn cho cái người mentee, là cái người được cố vấn. Khi mà một cái người có thể đưa lời khuyên hoặc là đưa cái sự hướng dẫn cho một người khác, nó phải dựa vào cái kinh nghiệm của cái người đó. Có nghĩa là gì? Tôi đã làm qua thứ đó rồi và tôi phải làm thành công nha, chứ không phải là tôi làm mà tôi chưa thành công và tôi đi khuyên đâu. Nhưng tôi đã làm thứ đó rồi, tôi đã thành công rồi, và đây là những gì tôi trải qua, đây là cái cách tôi làm. Tôi khuyên lại bạn và bạn có thể áp dụng nếu bạn muốn. Thì cái đó nó là định nghĩa của mentoring, định nghĩa của cố vấn. Cái điều mắc cười là nhiều khi mình rất hay đi hỏi ý kiến và hỏi lời khuyên của những người họ chưa thành công trong chuyện đó luôn. Đó, đặc biệt là ví dụ các bạn hỏi về tình yêu với những người độc thân chẳng hạn, thì cái đó nó rất là buồn cười. Nhưng mà mình quay lại với câu chuyện định nghĩa thì mentoring nó phải là việc cái người mentor là người đã có trải nghiệm rồi, đã làm việc đó thành công rồi. Trong khi khai vấn mà theo đúng định nghĩa của Liên đoàn Khai vấn Quốc tế là người coach hay là chuyên gia khai vấn là người chỉ đặt câu hỏi cho cái người bên kia thôi. Và đặt câu hỏi không phải là một cái câu hỏi dẫn dắt, không phải là một cái câu hỏi mà theo hướng cố vấn trá hình là hỏi nhưng mà cái ý đồ trả lời nó rất là rõ ràng, thì cái đó không phải là khai vấn. Người coach chỉ đặt những câu hỏi rất là mở, mang tính khơi gợi nhận thức cho người được hỏi, và từ đó người được hỏi tự có câu trả lời cho mình, tự tìm ra cái cách làm cho riêng mình, tự tìm ra cái đáp án cho riêng mình. Và nó hoàn toàn, những cái đáp án đó, những cái cách làm mới đó, nó hoàn toàn không tới từ người đặt câu hỏi. Có nghĩa là gì? Có nghĩa là người coach không cần phải có kinh nghiệm trong cái lĩnh vực mà hai người đang trao đổi với nhau. Người coach không nhất thiết phải là cái người biết về cái điều đó mà vẫn có thể đặt câu hỏi được. Trâm tới đây Trâm xin phép lấy một cái ví dụ nó rất là điển hình mà những người coach hay nói tới, là các bạn biết ở Mỹ, nơi mà tất cả những cái tập đoàn công nghệ rất là hoành tráng trên thế giới ai cũng biết tới, các cái vị CEO và các cái vị senior executive ở bên đó họ đều có người coach hết. Và có một cái bác rất là nổi tiếng, Bill Campbell đó, bác mới mất cách đây mấy năm, nhưng mà bác là cái người mà coach cho rất là nhiều các cái vị CEO ở bên đó. Thì
thật ra những cái người đó họ rất là giỏi rồi, và họ không có, thực sự thì họ không có nhất thiết là cần một cái người để ngồi nói cho họ biết là họ nên làm gì. Mà nói thật là những người đó mà nói họ nên làm gì họ càng không làm. Nhưng mà họ lại luôn luôn có một cái người coach ngồi để đặt câu hỏi cho họ, và người coach đó là người không biết câu trả lời, nhưng chính từ những cái câu hỏi đó giúp cho họ thông suốt hơn, giúp cho họ có được những cái nhìn nó bao quát hơn rất là nhiều, và tự họ đưa ra được cái câu trả lời cho chính họ, và tự họ biết họ tiếp theo họ muốn làm gì. Thì một cái điểm rất là quan trọng mà nó khác nhau á, là trong coaching, người coach không phải là người biết cái gì đúng. Còn trong mentoring thì cái người đó là người mentor, là người phải có cái trải nghiệm và đã phải làm được cái việc đó rồi. Chị Trâm có nói là cái người coach không phải là có thể không có kinh nghiệm trong cái lĩnh vực của cái người đang được coach, đang được khai vấn đi. Nhưng mà liệu là cái người coach đó họ có cần có một cái sự chín muồi, hay là có cần một cái sự kiểu kinh nghiệm nhất định thì ví dụ kể cả người đang được coach họ cũng mới nghe chẳng hạn. Dạ, chị hoàn toàn đồng ý với cái ý mà Long đưa ra, và nó rất là hợp lý thôi. Bởi vì như này, một trong những cái điều kiện tiên quyết để coaching có thể diễn ra được là cái sự an toàn và tin tưởng. Và nếu mà cái người coachee họ ngồi họ thấy không tin tưởng cái người này thì họ đâu có sẵn sàng để họ trả lời các cái câu hỏi của cái người hỏi mình đâu. Yeah. Thành ra là nó là một cái điều kiện, cái việc cái sự trải nghiệm, cái sự vững chãi, và cái sự mình tạm gọi là cái sự trải nghiệm của cái người coach đi, nó tạo ra những cái sự an toàn tin tưởng từ cái ban đầu đó, để làm cho cái người coachee kia họ thấy họ rất là thoải mái, họ sẵn sàng họ ngồi xuống. Vì coaching á, là khơi gợi nhận thức, là phát huy cái tiềm năng và cái sự sáng tạo của từng người, và những cái tiềm năng đấy nó chỉ được phát huy khi cái người coachee họ sẵn sàng, họ chịu phát huy những thứ đó thôi. Họ sẵn sàng họ đào sâu vào bên trong, họ sẵn sàng họ suy nghĩ, họ sẵn sàng họ nhìn theo những cái hướng khác đi. Cái hướng đó nó có thể là cái gì thì người coach có thể hỗ trợ họ. Nhưng nếu họ đã không có cái sự tin tưởng với cái người coach kia rồi thì họ sẽ không bao giờ họ sẵn sàng để họ đào sâu vào bên trong. Thì những đó, cái tiềm năng đấy nó tiếp tục được chôn giấu mà nó không được lôi ra thôi. Cho nên là hoàn toàn đồng ý, nhưng mà nó chỉ là cái cánh cổng đầu tiên thôi, để đi vào cái việc là có thể đào sâu hơn vào những cái tiềm năng của cái người coachee thôi. Cái góc nhìn thứ hai mà chương trình chuẩn bị đó là chỉ cần có chứng chỉ khai vấn là có thể đi khai vấn người khác được rồi. Em nghĩ là họ có chứng chỉ thì họ có thể đi khai vấn, nhưng mà việc họ có khai vấn tốt hay là không thì nó là một chuyện khác. LCV trong cái vai trò là cái người mà đi theo những cái quy định của Liên đoàn Khai vấn Quốc tế, International Coaching Federation, thì cái việc đào tạo và có chứng chỉ nó rất là quan trọng. Nhưng mà nó quan trọng ở cái góc độ là nó thể hiện việc là cái người coach đó sẵn sàng tuân theo những cái quy định về đạo đức nghề nghiệp của cái tổ chức đó, và của một cái tiêu chuẩn nó rất là chuyên nghiệp trên toàn cầu. Cộng với việc là người coach đó cam kết trong việc tôi sẽ liên tục phát triển và tôi sẽ liên tục cập nhật bản thân mình để càng ngày tôi càng làm tốt hơn cái công việc mà tôi đang làm này. Thì cái chứng chỉ đấy nó thể hiện cái sự cam kết đấy của người coach. Nhưng mà hoàn toàn đồng ý là không có nghĩa cứ có cái chứng chỉ đấy thì bạn là một cái người coach giỏi. Hoặc là có rất nhiều các anh chị Trâm biết là họ học theo cái quy định của ICF, họ đi theo những cái tiêu chuẩn của ICF. Nhưng mà họ vì một lý do gì đó họ chưa thoải mái cho cái câu chuyện lấy bằng. Nhưng họ coach vẫn rất là tốt. Nhưng họ vẫn tuân thủ tất cả những cái đạo đức nghề nghiệp đấy, và họ vẫn liên tục đi theo cái việc là cập nhật bản thân đó. Nên là nó vừa đúng mà nó lại vừa sai á. Ok ạ. Góc nhìn cuối cùng của bọn em là những người thành công rồi thì không cần khai vấn. Em thấy lúc nào cũng phải học. Thì có khai vấn thì là như một cái người hướng dẫn mình thôi. Thì cần hay là không là lựa chọn. Lấy lại cái câu chuyện mà lúc nãy mà Trâm chia sẻ với mọi người, câu chuyện chia sẻ về việc là các CEO, các anh chị các vị rất là senior ở Silicon Valley, họ vẫn luôn luôn có một người coach mặc dù họ đã rất là giỏi trong cái lĩnh vực của họ rồi. Tại vì cái họ cần, những người giỏi ấy, hoàn toàn đồng ý, cái họ cần không nhất thiết luôn luôn là lời khuyên, thậm chí họ cần rất ít lời khuyên, nhưng họ cần cái sự thông suốt ở bên trong, và họ cần những cái góc nhìn đa chiều, và đôi khi họ cần được challenge, cần được thách thức về mặt tư duy của họ nữa. Thì người coach sẽ làm được những cái việc đó. Khi mình cần lời khuyên thì mình tìm tới cố vấn, khi mình cần cái kinh nghiệm của người khác thì mình tìm tới cố vấn. Nhưng khi mình cần tìm cái sự thông suốt cho chính mình, khi mình cần cái tư duy mạch lạc hơn cho chính mình á, và khi mình cần mở rộng cái góc nhìn của chính mình á, thì lúc đó mình lại cần tới khai vấn. Cảm ơn chị Trâm. Thật ra là qua ba cái góc nhìn đó và qua cái phần chia sẻ của chị Trâm ấy, thì mình
Long nghĩ rằng mọi người cũng sẽ có một cái góc nhìn nó đúng hơn, nó rõ ràng hơn về định nghĩa của coaching và mentoring. Nói một xíu về LCV chứ không mọi người cũng không biết LCV là ai. Thì LCV đang là cái đơn vị tạm được gọi là đơn vị dẫn đầu thị trường mình về cái mảng khai vấn cũng như là về mảng đào tạo về thông minh cảm xúc hiện nay. Mà lý do vì sao mà lại tự tin để nói mình là dẫn đầu, bởi vì thì hiện nay LCV đang đóng góp đào tạo ra khoảng hơn 60% các cái coach mà có chứng chỉ theo tiêu chuẩn quốc tế đó, theo tiêu chuẩn của ICF đó, thì LCV Trâm may mắn là cùng được với đồng đội của mình đó. Bên cạnh việc mình làm coach, mình còn đào tạo ra các coach, họ được certify, được chứng nhận nữa. LCV thì cũng đồng hành với rất là nhiều doanh nghiệp, sử dụng cái câu chuyện coaching và EQ trong cái việc xây dựng văn hóa cho doanh nghiệp và đưa ra những cái giải pháp về mặt nhân sự, về mặt văn hóa cho doanh nghiệp đó. Thì Trâm đó là chuyên gia khai vấn, chuyên gia đào tạo, đồng thời thì cũng là giám đốc chiến lược, giám đốc nhân sự cho LCV luôn. Thì trước khi mà Trâm trọn vẹn với cả những cái công việc về khai vấn như thế này hay là thông minh cảm xúc này, thì Trâm cũng có khá thời gian làm việc ở các tập đoàn trong cũng nhiều ngành nghề khác nhau, tiêu dùng nhanh như là Unilever, bảo hiểm như là Prudential, rồi làm việc với khối nhà máy như là bên Bosch, và thời gian đó thì cũng có khoảng một thời gian ngắn làm việc ở bên Mỹ. Rồi sau đó Trâm về cái vị trí cuối cùng trong cuối cuộc đời corporate của Trâm thì là làm giám đốc nhân sự cho Philip Morris ở Việt Nam. Dạ đó, thì nhưng mà bây giờ thì rất là hào hứng để mà mình chuyển từ cái vai trò là người trong cuộc với các anh chị corporate, mình chuyển sang thành người đồng hành, quay ngược lại làm việc với các corporate, hỗ trợ họ trong cái việc phát triển đội ngũ, xây dựng văn hóa và doanh nghiệp cho những cái khách hàng của mình. Thì Trâm thấy Trâm may mắn ở chỗ là Trâm xài được hết tất cả những cái gì mà mình tích lũy từ ngày xưa trong những cái trải nghiệm mà mình đã có, cộng thêm với những cái gì mà Trâm đang làm về coaching, về EQ. Nó làm cho cái cách mà Trâm tiếp cận với cả cái đối tượng khách hàng của mình nó rất là, Trâm cảm thấy nó rất là trọn vẹn, nên Trâm rất là thích. Cái bước quan trọng tiếp theo là coaching và mentoring như thế nào. Thì thật ra cái vấn đề về mặt sức khỏe tinh thần của đối ngũ nhân sự, về burnout, về stress, về kiểu ở Trung Quốc họ có 996, làm việc 9 tiếng 6 ngày một tuần ấy. Thì gần đây nó về mặt truyền thông cũng đã nhắc được đến rất là nhiều rồi. Thì theo chị Trâm ấy, thì các cái áp lực mà doanh nghiệp đang gặp phải trong bối cảnh hiện tại là gì mà liên quan đến sức khỏe tinh thần và liên quan đến câu chuyện coaching và mentoring? Gần đây thì mình nghe rất là nhiều những cái câu chuyện về chuyện là sa thải nhân viên, rồi các công ty phải tái cơ cấu, và nó là hệ quả của việc suy thoái kinh tế, của những cái hậu Covid xảy ra. Mình nghe hàng loạt các cái ngân hàng đóng cửa, rồi cái câu chuyện nước nhà của mình đó, mình thấy rất là nhiều những cái ông lớn vừa rồi được chạm tới, thì tất cả những cái đó nó đều tạo ra những cái sự xáo trộn khủng khiếp cho thị trường. Vì nhìn sâu hơn vào trong cái bối cảnh của các doanh nghiệp thì đây là một cái thời điểm mà tất cả các doanh nghiệp đều cần phải có sự thay đổi hết. Vì những cái cách làm cũ, những cái định hướng cũ nó không còn theo kịp được với cái thời đại nữa rồi. Bài toán ở góc độ nhân sự và đội ngũ đặt ra lúc này nó là việc mà cần phải tối ưu hóa đội ngũ. Tiếng Anh mình gọi là cái từ optimization. Làm sao để mà cái đội ngũ của mình nó phải rất là tinh nhuệ. Đó. Thành ra Trâm thấy với rất nhiều khách hàng mà tụi Trâm đang làm việc bây giờ lại phải vừa sa thải mà vừa tuyển người ấy. Nghe nó rất là mắc cười, nhưng mà nó là như vậy. Là một mặt thì sẽ vẫn phải sa thải những cái nhân sự mà nó không còn phù hợp nữa, và một mặt thì lại phải tuyển những cái nhân sự mới vào, có những cái kỹ năng mới, có những cái kiến thức mới mà nó phù hợp hơn với cái định hướng mới của nhân sự. Cái áp lực đầu tiên cho những cái nhà quản lý nó sẽ nằm ở việc là làm sao cái đội ngũ của mình nó rất là tinh gọn nhưng nó lại phải rất là tinh nhuệ. Và Trâm nghĩ trong cái bài toán đấy, việc mà cắt giảm nhân sự hay gọi là chọn lọc lại đội ngũ, thật ra nó không phải là cái khó đối với cả các doanh nghiệp, đối với cả những anh chị quản lý. Bởi vì là làm với nhau thì biết mà, ai phù hợp ai không biết liền thôi. Nhưng cái câu chuyện đằng sau đó, sau khi tái cơ cấu, sau khi đã xây dựng được cái đội ngũ mới, gọi là thiết lập được lại cái đội ngũ mới, thì tiếp tục nuôi dưỡng và phát triển cái đội ngũ đó như thế nào, đó sẽ là một cái thách thức cực kỳ lớn. Bởi vì lúc này cái áp lực lên trên cái đội ngũ này nó sẽ nhiều hơn ngày xưa rất là nhiều. Khi mà họ vẫn là những người đứng mũi chịu sào, nhưng mà những cái quyết định mà họ phải đưa ra, những cái tình huống mà họ phải xử lý nó phức tạp và nó khó khăn hơn ngày xưa nhiều. Trong khi cái nguồn lực mà họ có thì nó cũng đã tạm gọi là bị cắt giảm rất là nhiều rồi.
Và đó là những cái lúc mà cái đội ngũ này mặc dù đang rất là tinh nhuệ, nhưng mà họ lại có những cái áp lực rất là lớn, và đó là lúc mà sức khỏe tinh thần của họ bị ảnh hưởng. Mình nói tới đây thì mình phải định nghĩa sức khỏe tinh thần là gì. Thì theo đúng định nghĩa của WHO, là Tổ chức Sức khỏe Thế giới, thì sức khỏe tinh thần chính là cái trạng thái về mặt tinh thần mà giúp cho một người có thể phát huy được tối đa tiềm năng của họ để học tập, để làm việc, và để có thể ra được những cái quyết định sáng suốt, để có thể xây dựng được những cái mối quan hệ tốt xung quanh, và có thể tạo được những cái ảnh hưởng tích cực tới xung quanh. Đó là định nghĩa về mặt sức khỏe tinh thần. Thì rõ ràng là nếu như làm việc trong một cái môi trường liên tục áp lực và liên tục phải chịu áp lực, thì đó là lúc mà sức khỏe tinh thần bị ảnh hưởng rồi. Và lúc đó là ảnh hưởng tới cái khả năng ra quyết định, ảnh hưởng tới cái khả năng làm việc và học tập. Thì nếu như cái sức khỏe tinh thần nó không được chăm sóc, khi mà cái áp lực càng ngày nó càng lớn hơn đó, thì nó sẽ ảnh hưởng tới cái chất lượng công việc và ảnh hưởng tới cái hiệu quả cuối cùng thôi. Mình giữ lại một cái đội ngũ rất là tinh gọn và tinh nhuệ, nhưng mà cái đội ngũ đấy không được chăm sóc thì nó lại là những cái khởi đầu cho những cái sự thoái trào khác. Vậy thì trong một cái cấu trúc doanh nghiệp ấy, thì thường bộ phận nào thế là bộ phận phải phụ trách, phải quan tâm đến sức khỏe tinh thần của nhân sự? Và Long biết rằng có rất là nhiều cách, có rất là nhiều hoạt động, thường có rất là nhiều initiative với mục tiêu là kiểu nâng cao cái sức khỏe tinh thần. Nhưng mà đối với cả góc nhìn của chị Trâm ấy, thì liệu là từ một cái người coach, thì chị có thể offer, chị có thể đưa ra được những cái lời khuyên gì cho những người họ đang quan tâm mà có thể đảm bảo được rằng, hay là có thể nâng cao cái chất lượng sức khỏe tinh thần của nhân sự của họ? Thường thì mọi người sẽ nghĩ ngay tới nhân sự, tới bộ phận human resources, mà Trâm thấy gần đây cái trend á, thì họ sẽ không còn gọi là team HR nữa, mà sẽ gọi là people team. Đó, hoặc là people and culture, đó là những cái term mới mà dùng để gọi về bộ phận nhân sự bây giờ. Và Trâm thấy rất nhiều công ty họ đổi rồi. Ngay cả Trâm Như, vào lúc mà thời gian mà Trâm còn làm HR Director cho Philip Morris, là lúc đó team đó cũng đã được gọi là people and culture rồi. Nhưng mà nó sẽ không phải là cái bài toán riêng của nhân sự, mà nó sẽ phải là cái bài toán chung của cả cái dàn lãnh đạo của cái công ty đó. Và nếu như mà nguyên cái dàn lãnh đạo, và đặc biệt là cái người đứng đầu cái tổ chức, mà không thông suốt về chuyện là chăm sóc sức khỏe tinh thần cho đội ngũ của mình, nó rất quan trọng, thì nhân sự cũng không thể làm được gì, và các leaders ở bên dưới cũng không thể làm được gì mà nó triệt để và nó hiệu quả thực sự được. Nhưng nếu mà nói về cái người chịu trách nhiệm thì Trâm nghĩ đó nó rất là rõ ràng. Nhân sự có thể là người đứng ra để điều phối, nhưng mà chịu trách nhiệm chung thì sẽ phải là cái dàn lãnh đạo. Có khá là nhiều những cái hiểu lầm cho cái câu chuyện xây dựng tinh thần, chăm sóc sức khỏe tinh thần cho nhân viên. Một cái cách khá là truyền thống, mọi người sẽ hay nghĩ đến chuyện đi team building. Thậm chí là có một số các anh chị em quản lý họ rất là chủ động trong chuyện là chăm sóc team của họ, hay rủ nhau đi nhậu, hay đi ăn, đi chơi với nhau. Trâm nghĩ tất cả những cái đó nó đều có cái giá trị của nó, chứ không phải là không. Nhưng mà nó không thể triệt để được. Và nó vẫn là những cái hoạt động mà mang tính hơi one size fit all đó. Những cái hoạt động mà làm cho tất cả mọi người ai mặc cũng cái áo ai mặc cũng vừa ấy, thì nó không có thể nào triệt để được. Chưa kể là nếu như mình quay lại với cái định nghĩa, khi làm việc chăm sóc sức khỏe tinh thần là mình quan tâm tới cái trạng thái tinh thần của người đó, để giúp người đó có thể ra được những cái quyết định sáng suốt nhất và phát huy được tối đa cái tiềm năng của họ. Thì lúc này mình phải hiểu rằng là mỗi một người, cái trạng thái sức khỏe tinh thần của mỗi một người rất là khác nhau. Rất là khác nhau, không có ai giống ai. Thậm chí chính mình như Long, như chị Trâm, từng cái giai đoạn của mình cũng rất là khác. Mình không phải lúc nào mình cũng như một con robot mà mình nguyên si như vậy được. Thế nếu mà những cái giải pháp mà cứ một giải pháp mà áp dụng cho tất cả mọi người thì nó sẽ không thể nào hiệu quả. Thành ra về sau này á, các anh chị quản lý, các anh chị nhân sự càng ngày họ càng quan tâm nhiều hơn đến câu chuyện là cá nhân hóa, individualization. Làm sao những cái giải pháp về mặt nhân sự, những cái hoạt động mà mình làm nó càng cá nhân hóa càng tốt. Và đây chính là cái chỗ mà coaching và EQ, khai vấn và thông minh cảm xúc, có rất là nhiều đất để có thể hỗ trợ được mọi người trong cái bài toán này. Tại sao lại là như thế? Đầu tiên là nói về coaching trước, nói về khai vấn trước. Khai vấn là việc đó, như lúc nãy có chia sẻ với mọi người, khai vấn là đặt câu hỏi thôi, giúp cho cái người đó được tư duy, được giải quyết những cái rào cản, những cái băn khoăn ở bên trong, tức là những cái inner blockers á, những cái rào cản nội tại á, để từ đó họ thông suốt hơn. Khi họ thông suốt hơn thì họ sẽ ra được những cái quyết định sáng suốt hơn. Đây là cái chỗ mà EQ sẽ bước vào cái bức tranh này một cách rất là trọn vẹn. Và đó là lý do vì sao LCV làm coaching trên nền tảng thông minh cảm xúc là như vậy.
Vì thông minh cảm xúc là gì? Là chính là việc mà mình deal được với những cái cảm xúc của mình làm việc được và quản lý được cảm xúc, quản lý được stress, quản lý được những cái trạng thái mà khi mình không phải là ở cái trạng thái tốt nhất của mình không ở trong cái trạng thái sáng suốt nhất của mình, thì mình có thể làm gì để mình nhanh chóng quay trở lại cái trạng thái tốt nhất để tiếp tục ra quyết định, để tiếp tục làm việc. Nếu như cái người khai vấn, cái người chuyên gia khai vấn mà nắm được cái nền tảng về chuyện thông minh cảm xúc này thì sẽ rất là biết chỗ nào là chỗ cần phải gỡ rối, cần phải hỗ trợ cái người coachee của mình để họ có thể thông suốt được. Tại vì nó không phải chỉ nằm ở giải pháp. Khi một người họ đưa tới một cái vấn đề gì á, với cái thời đại bây giờ, ngày xưa thì mình có thể lên Google mình search một cái mình ra rất nhiều giải pháp. Bây giờ lại còn có ChatGPT. Mình thấy ChatGPT làm thơ được rất là hay luôn. Nên là giải pháp hoàn toàn không phải là vấn đề với một cái người mà trên 18 tuổi tâm thần bình thường như là cuộc sống bây giờ. Nhưng mà tại sao có giải pháp mà làm nó vẫn không ra ấy? Thì đó là nằm ở cái câu chuyện là bên nội tại bên trong, hay là mình đang nói với nhau về chuyện sức khỏe tinh thần bên trong của cái người đó có ổn không? Đó có phải là trạng thái tốt nhất của họ không? Những cái quyết định họ đưa ra có phải trong cái lúc mà họ ở cái trạng thái tốt nhất đó hay không? Thì coaching và EQ giúp cho cái người đó đang ở trong cái trạng thái nào đi chăng nữa thì cũng được quay trở lại với cái trạng thái tốt nhất của họ. Lúc này những cái quyết định họ đưa ra sẽ là những cái sáng suốt nhất. Thành ra là vì sao bây giờ rất là nhiều các cái khách hàng của LCV khi tới á, thì tụi Trâm sẽ có các dạng dịch vụ như là một là coaching cho các anh chị ở cái gian top, là coaching 1-1 đó, là Trâm có thể gặp họ 1 tuần 1 lần hoặc là 2 tuần 1 lần. Tất cả những cái trăn trở, những cái băn khoăn họ chia sẻ, họ nói, và Trâm sẽ nói chuyện với họ để họ được thông suốt và họ khơi thông những cái đó. Lúc đó họ có lại được cái sức mạnh nội tại để họ quay lại với cả những cái thực tế. Và những cái quyết định họ đưa ra nó sẽ rất là sáng suốt và thấu đáo. Cái thứ hai mà làm với các doanh nghiệp á, là họ sẽ mời LCV tới để đào tạo cái kỹ năng khai vấn cho cái dàn lãnh đạo của họ. Lúc này dàn lãnh đạo sẽ lại tiếp tục áp dụng cái kỹ năng khai vấn đấy xuống cho nhân viên, và đồng thời là cũng đào tạo về thông minh cảm xúc luôn, để họ hiểu cái nền tảng ở đằng sau, để khi mà họ quay xuống họ dùng coaching cho nhân viên của họ thì họ cũng sẽ biết cái phương pháp và họ cũng sẽ làm nó một cách rất là đúng đắn. Nếu mà nói về giải pháp thì Trâm không phủ nhận những cái giải pháp cũ, Trâm chỉ nói là có thể nó không đủ và nó cần thêm những cái tính cá nhân hóa rất là sâu sát và rất là trọn vẹn với từng người một, đặc biệt là những cái key person, những cái nhân sự chủ chốt ở trong một tổ chức. Đối với cả C-level ấy thì cái Long thấy rằng cái việc họ được tiếp cận cái coaching nó có vẻ dễ dàng hơn so với cả những bạn mid-level đi, hay là kể cả những bạn junior professional, những kiểu các bạn mới ra trường, hay là các bạn có khoảng độ 3-4 năm kinh nghiệm ấy. Thì nếu như trong trường hợp là đối với cả một cái doanh nghiệp có khoảng 1.000 nhân sự, 2.000 nhân sự, còn thể 10.000 nhân sự, thì liệu cái cách mình tiếp cận áp dụng các cái phương pháp coaching hay là cái giải pháp của mình đối với cả hai cái trường hợp đó đi thì nó sẽ khác biệt gì so với cả những cái góc nhìn truyền thống là one-on-one coaching của coaching và mentoring. Đúng là cái bài toán về chuyện đầu tư nó sẽ là cái khó khăn, bởi vì nói vậy chứ một cái gói coaching với một coach chuyên nghiệp nó cũng đắt phết cũng không phải là rẻ. Thành ra không, ở tổ chức họ không thể nào khó để có thể đầu tư cho toàn bộ được. Nhân Trâm nói riêng từ phía LCV trước thì LCV đang cũng rất là mong muốn trong thời gian tới làm sao để hỗ trợ doanh nghiệp để mình có được những cái cách tiếp cận nó tiết kiệm hơn, nhưng mà nó sẽ vẫn rất là hiệu quả và nó sẽ vẫn đi theo đúng những cái tiêu chuẩn của Liên đoàn Khai vấn Quốc tế, một cái tiêu chuẩn nó về mặt đạo đức nghề nghiệp, về mặt năng lực chuyên nghiệp của người coach. Nhưng mà về mặt hiện tại bây giờ thì các doanh nghiệp họ như vừa rồi chia sẻ với mọi người là họ sẵn sàng đầu tư vào đào tạo cái đội ngũ lãnh đạo, để đội ngũ lãnh đạo, hoặc là họ có một số nơi thì họ còn có các cái chuyên gia khai vấn nội bộ nữa. Thực ra bản thân Trâm trước khi mà Trâm về làm với LCV thì Trâm cũng có 6 tháng làm chuyên gia khai vấn nội bộ cho Grab Financial Group ở Việt Nam. Nghĩa là mấy ngày, nguyên một ngày mình chỉ có ngồi mình đặt câu hỏi cho khoảng 40 bạn leader ở trong công ty vậy đó, hoàn toàn không tham gia gì vào cái quá trình ra quyết định của business luôn. Nhưng mà Trâm nghe tất cả các cái câu chuyện của các bạn, Trâm là người ngồi đặt câu hỏi, có một cái phòng riêng cứ ngồi đặt câu hỏi cho khoảng các 40 bạn, cứ lần lượt thay phiên nhau đi vào vậy đó. Thì đó cũng là một cách mà bây giờ các doanh nghiệp nghĩ tới khá là nhiều, đào tạo cho lãnh đạo này, để lãnh đạo có thể coaching cho nhân viên, có chuyên gia khai vấn nội bộ. Và chuyên gia khai vấn nội bộ đó có thể là full time, có thể là part time. Ngoài ra thì họ có những cái gói tài trợ
theo hướng là tài trợ một phần chi phí và bạn nhân viên có thể chủ động đi tìm coach ở bên ngoài. Thành ra là như Trâm đi, hoặc là các coach của LCV đi, tụi Trâm cũng có những cái khách hàng cá nhân tới rất là nhiều. Và có những cái các bạn trẻ bây giờ các bạn lại rất là quan tâm tới cái chuyện đó, bởi vì các bạn sớm thấy được cái lợi ích của cái coaching và cái sự hỗ trợ về mặt sức khỏe tinh thần đó. Thành ra các bạn rất là chủ động đó. Công ty chưa tài trợ thì cũng đã chủ động đi tìm coach rồi. Có những bạn thì đi tìm coach xong về nói công ty tài trợ đi. Rồi các bạn rất là sáng tạo, các bạn trẻ bây giờ các bạn năng động vô cùng luôn. Đó, nhưng mà tụi Trâm vẫn có cả những cái khách hàng cá nhân tới, các bạn tìm kiếm những cái dịch vụ như vậy. Thành ra Trâm nghĩ là xét về mặt giải pháp thì nó vẫn có thôi. Các doanh nghiệp nếu như mình thực sự mình quan tâm đến việc là đầu tư về chuyện phát triển con người và hiểu rằng con người nó là cái gốc thì sẽ có rất là nhiều những cái giải pháp. Và LCV thì luôn luôn sẵn sàng đồng hành để tìm ra những cái giải pháp mà nó phù hợp nhất với cả cái thực tế của cái doanh nghiệp. Cái này đến từ góc nhìn cá nhân của Long thôi. Long là business director, thì cái việc bán hàng nó là một phần kiểu quan trọng trong cái công việc của Long. Thì khi mà mình gọi là convince, mình thuyết phục HR hay là mình thuyết phục các cái doanh nghiệp, chắc chắn họ sẽ đặt ra cái câu hỏi về return on investment, họ nhận lại được cái gì. Thì đối với cái câu chuyện coaching, LCV hay là chị Trâm sẽ trả lời cái câu hỏi về return on investment như thế nào? Khi mà LCV làm thì LCV rất là quan tâm tới cái chuyện mình làm cái gì nó thực chất. LCV không phải là một cái nơi mà doanh số quá khủng khiếp. Cái đó là cái mà Trâm nói rất là thật với mọi người. Khi đồng hành với bất cứ một cái doanh nghiệp nào thì LCV cần nhìn thấy cái sự thống nhất, cái sự đồng quan điểm với nhau về việc là thấy cái chuyện đầu tư vào con người, phát triển con người nó là chuyện quan trọng thật. Ở đâu cũng sẽ nói chuyện con người là quan trọng, nhưng mà cái bạn nói với cái bạn làm nó có khớp nhau hay không thì nó lại là câu chuyện khác. Cho nên khi mà LCV làm việc với khách hàng có những cái khách hàng mà họ đúng là họ rất là quan tâm thì lúc này LCV rất là hết sức và hết lòng. Và tại vì thêm một cái khía cạnh nữa là cái cách mà LCV làm nó kỹ lắm. Ví dụ khi mà tụi Trâm làm một chương trình, giả sử đào tạo 2 ngày thôi, cho khoảng chừng độ 25-30 anh chị leaders, ngoài việc là ngồi làm việc kỹ với cả ban giám đốc hoặc là bên phía nhân sự xem là cái mong đợi của công ty là gì, mà mình hay gọi là sponsor đó, là nhà tài trợ đó, cho chương trình đó. Mong đợi của nhà tài trợ là gì, xong làm việc rất là kỹ, họp với nhau 2-3 lần để nắm vững được cái mong đợi của họ, xong lại có nguyên một cái đội ngũ coach của LCV, mà phải là coach nha, phỏng vấn từng anh chị đi học một. Nghĩa là một cái lớp 30 người là sẽ phải có 30 cái cuộc nói chuyện một với từng người để hiểu rõ hơn là cũng về cái chủ đề đó thì cái khó khăn của họ là gì, cái băn khoăn của họ là gì, cái thực tế của họ đang ra làm sao, cái họ mong đợi khi tới với chương trình là gì. Lúc này LCV sẽ tức là sẽ nhìn hết tất cả những cái mong đợi từ phía sponsor, từ phía người tham dự đó mới đưa ra một cái chương trình đào tạo thực tế. Thành ra cái LCV không có một chương trình nào giống chương trình nào cả. Ví dụ như cái này là khách hàng cho phép, cho nên là Trâm mới được phép kể tên khách hàng. Là năm ngoái Trâm làm 6 chương trình đào tạo về thông minh cảm xúc cho Pepsi, Suntory PepsiCo. 6 chương trình đào tạo thông minh cảm xúc cho các anh chị quản lý ở các nhóm khác nhau. Không có một cái nội dung nào mà nó giống nội dung nào hết. Bởi vì người học khác. Kỳ vọng của sponsor thì có thể sẽ vẫn là như thế, nhưng mà cứ người học khác là cái cách làm nó phải khác rồi. Về cơ bản nó vẫn là cái đó, nhưng mà từng cái cách tiếp cận của mình, những cái chi tiết mình đào sâu bên trong thì nó sẽ phải rất là tùy thuộc vào cái đối tượng tới học. Thành ra là với cái sức làm như vậy mà một cái chương trình đào tạo của tụi Trâm sẽ không phải chỉ có một trainer. Thường mọi người nghĩ đến đào tạo là cứ một trainer đứng nói rồi. Còn LCV thì một chương trình mà khoảng độ 25-30 học viên là phải có thêm tận 4 coach là để chăm sóc từng người một, và ngay trong chương trình là phải thực hành tại chỗ, làm tại chỗ. Nên là làm rất là cực, thực sự là làm rất là cực, nhưng không thể nhận tràn lan được, không thể làm nổi. Quay lại cái câu hỏi của Long là đo lường nó như thế nào. Trên một thú thực là những anh chị mà họ đã rất là tin tưởng vào câu chuyện là phát triển con người, đào tạo con người nó là cái gốc thì họ sẽ không quá chạy theo việc là cái dùng cái số gì để đo cái KPI gì để đảm bảo là cái này nó có hiệu quả đâu. Nhưng mà họ là họ nhìn vào chuyện là ngay sau cái chương trình họ thấy có những cái người rất là chuyển hóa, rất là khác. Cái nhận thức của họ nó thay đổi, và cái cách mà họ về họ trao đổi lại với team, họ làm việc với team của họ nó khác hẳn luôn. Và đấy là những cái phản hồi mà tụi Trâm nhận được một cách rất là chân thành từ khách hàng của mình. Và sau đó là khi mà tất nhiên về đường dài thì bao giờ doanh nghiệp cũng sẽ nhìn vào những câu chuyện như là turnover rate, tức là tỷ lệ nhân viên nghỉ việc, hay là cái business, cái performance nó có tăng hay không, những cái doanh số nó có tăng hay không, lợi nhuận nó có tăng hay không. Cuối cùng tất cả những cái đó đều phải được nhìn vào thôi. Hoặc là chi tiết hơn nữa thì nhân sự sẽ có những cái khảo sát về mặt employee engagement, mức độ hài lòng, mức độ gắn kết của nhân viên hàng năm. Thì tất cả những cái đó mình đều có thể đo được, nhưng mà nó sẽ là đo gián tiếp.
nó khó để nó đo được cái chuyện trực tiếp về mặt coaching hay là về mặt đào tạo, những cái chương trình đào tạo thì nó tác động như thế nào. Nhưng mà sau mỗi một chương trình thì bao giờ cũng có khảo sát, cũng có cái đánh giá phản hồi từ người học rồi từ người sponsor để coi nó làm sao. Mà cái cách mà LCV làm thì nó không quá nặng về cái chuyện là đó, mình đo nó làm sao, nhưng mà cái từng chút một, từng cái điểm chạm của mình với học viên, với các anh chị leaders thì nó đều rất là kỹ lưỡng như vậy. Mình quay lại cái ví dụ Pepsi và mình đào sâu nó hơn một chút nữa để nó rõ hơn là một cái trải nghiệm coaching nó sẽ như thế nào. Thì đối với cả trường hợp của Pepsi ấy, thì mình đã sử dụng những cái phương pháp khai vấn, những cái thông tin, những kiến thức về thông minh cảm xúc để kiểu nâng cao hay là chăm sóc sức khỏe tinh thần cho đội ngũ của Pepsi như thế nào? Yeah. Với Pepsi thì là tụi Trâm tới để đào tạo về thông minh cảm xúc, và từ đó các anh chị áp dụng thông minh cảm xúc trong cái câu chuyện quản lý, trong cái việc mà làm việc với đội ngũ của mình ra sao. Pepsi thì không đào tạo về kỹ năng coaching. Hy vọng là có thể tương lai sẽ làm tiếp. Nhưng mà hiện tại thì chưa. Nhưng mà ngay trong chương trình đào tạo ấy thì chính các anh chị học viên họ được coach luôn. Nguyên cái dàn coach của LCV mình đi theo đó là những cái khúc mắc thực tế họ đang có, họ được coaching ngay trong chương trình, họ được giải tỏa ngay trong chương trình. Nó là từ những cái mâu thuẫn với đội nhóm, nó là từ những cái băn khoăn về không biết với cái dự án này thì giải quyết tiếp làm sao, và họ đem những câu chuyện rất là thật tới để họ được giải quyết ngay tại trong cái chương trình đó. Có những người là chuyện cá nhân nữa, tại vì chuyện cá nhân mà nó ảnh hưởng tới công việc thì nó cũng cần phải được giải quyết thôi. Thì ngay trong cái chương trình đấy là họ vừa được học thông minh cảm xúc, họ vừa được các coach của LCV coach, rồi sau đó là họ được giải quyết, và các coach sẽ lại chỉ ra cho họ là vừa rồi trong cái chuyện coaching đấy thì EQ nó được áp dụng như thế nào, để mai mốt họ về nếu họ gặp những chuyện tương tự họ có thể tự giải quyết ra sao. Trâm lại xin phép kể một khách hàng khác cũng được phép kể là Sangobank, mà ngày xưa là công ty về thạch cao Vĩnh Tường, đó là một cái công ty cũng rất là đi đầu trong cái lĩnh vực vật liệu xây dựng của thị trường mình á. Thì khi mà họ sáp nhập với cả bên Sangobank là tập đoàn của Pháp, thì cái giai đoạn mà họ họ sáp nhập lại như vậy thì có rất nhiều vấn đề về chuyện cái cũ cái mới, về chuyện văn hóa, về chuyện con người, quy trình vân vân. Thì đó là một cái giai đoạn mà khá là gọi là căng thẳng cho Sangobank. Thì đấy là lúc mà LCV về để bắt đầu đồng hành với Sangobank ở cái giai đoạn đấy. Đầu tiên là đi từ việc là làm việc với đội ngũ lãnh đạo, điều phối những cái cuộc họp để cái đội ngũ lãnh đạo mà dàn top á, họ ngồi họ nói với nhau rất là thẳng thắn, rất là trực tiếp những cái mà họ đang khúc mắc thực sự, những cái mâu thuẫn thực sự mà họ đang có. Và lúc đó là lúc mà LCV cũng áp dụng chuyện coaching và chuyện thông minh cảm xúc để điều phối cái việc giải quyết mâu thuẫn đấy cho họ. Sau đó thì họ thích quá, họ thấy buy in quá, họ buy in với chuyện coaching, họ buy in với chuyện EQ quá. Thì là sau đó 3 năm trời là LCV cứ dòng dã đi với cả bên Sangobank, đào tạo kỹ năng khai vấn và đào tạo thông minh cảm xúc cho các cái nhóm leaders khác nhau. Xong rồi các anh chị đó công ty đưa ra những cái chương trình để họ được coaching cho nhân viên, trực tiếp nhân viên phòng ban khác luôn. Và họ có cả một cái chương trình để họ quản lý cái việc đó. Xong rồi những cái anh chị đó, khi những anh chị quản lý được đào tạo rồi, họ coaching cho nhân viên của họ, họ lại xin phép ghi âm những cái phiên mà họ coach đấy, họ tới họ gặp các coach của LCV để được các coach của LCV lúc này mới mentor lại này, là anh chị làm như thế tốt chưa, mà làm với từng người một như vậy luôn. Tức là họ rất là, đấy là một cái điển hình của một cái công ty mà Trâm thấy rất là quan tâm đến cái chuyện con người và sẵn sàng đầu tư. Thành ra là LCV đi với họ đến tận năm vừa rồi vẫn tiếp tục là năm thứ 3 rồi đó, năm thứ 3, năm thứ 4 rồi đó chứ. Và làm rất nhiều những chương trình như thế. Nghĩa là không chỉ đào tạo không mà sau đó lại còn cố vấn cho từng người một để xem là họ làm như vậy đã tốt chưa, sau khi họ được đào tạo họ về áp dụng. Thì đó là một vài cái ví dụ, một vài cái về việc là LCV đồng hành và hỗ trợ khách hàng như thế nào. Bản thân chị Trâm ấy, khi mà nhìn coaching, cái câu chuyện khai vấn rộng hơn, không chỉ ở LCV, không chỉ ở Việt Nam, nhưng mà ở gọi là khai vấn quốc tế ấy, thì có những cái innovation như thế nào, có những cái đổi mới gì để mà giúp gọi là nâng cao cái hiệu quả công việc của nhân sự, cũng như là nâng cao cái chất lượng sức khỏe tinh thần nữa. Khi hỏi về những cái đổi mới của ngành coaching nói riêng ấy, sẽ nói từ góc độ của ICF là Liên đoàn Khai vấn Quốc tế. Liên đoàn Khai vấn Quốc tế thì hàng năm họ đều làm những cái khảo sát, vài năm một lần, 5 năm một lần, họ làm những cái khảo sát toàn cầu về chuyện là tác động của khai vấn tới các doanh nghiệp, tới từng cá nhân lãnh đạo như thế nào.
và đồng thời họ liên tục cập nhật về việc là những cái quy định của ngành về mặt năng lực của người coach, những cái quy định về chuyện người coach phải liên tục học hỏi và phát triển ra sao, những cái quy định về năng lực cốt lõi, về đạo đức khai vấn, đạo đức của ngành. Thì ICF dựa trên những cái nghiên cứu và những cái khảo sát toàn cầu đấy thì họ liên tục cập nhật. Và khi họ liên tục cập nhật như thế thì các cái đơn vị mà đào tạo khai vấn hoặc là các cái anh chị chuyên gia khai vấn mà đi theo cái tiêu chuẩn đó cũng phải liên tục cập nhật mình. Cái mà gần đây Trâm thấy là năm 2021 thì ICF họ đưa ra những cái quy định mới cho các cái đơn vị đào tạo khai vấn. Là khi mà đào tạo khai vấn thì ngày xưa có thể yêu cầu 1, 2, 3, 4 năm, không quá đơn giản đâu, cũng khó đấy. Nhưng mà tới năm 2021 thì họ đưa ra những cái quy định mới và khó hơn nữa. Các cái đơn vị và họ cho tất cả các cái đơn vị đó 1 năm để kịp đáp ứng cái yêu cầu đó. Nếu không đáp ứng cái yêu cầu đó thì sẽ không được dạy theo cái yêu cầu đấy của họ. LCV thì ngày xưa đã là đơn vị đầu tiên và là duy nhất trong một thời gian khá là dài đào tạo được khai vấn theo tiêu chuẩn của ICF. Thì vừa rồi khi mà họ có cái thay đổi đấy thì cũng rất may mắn là LCV cũng kịp thời chuyển đổi, và bây giờ thì đã đáp ứng được toàn bộ, và chỉ khoảng sau chừng nửa năm hơn thì là đã đáp ứng được toàn bộ tất cả những cái yêu cầu của họ rồi. Và đến thời điểm này thì cũng đang là cái đơn vị đầu tiên. Gần đây Trâm biết là mới có một đơn vị khác nữa của Việt Nam ấy nhỉ, đang nói những đơn vị của Việt Nam. Gần đây mới có một đơn vị khác nữa thì là đáp ứng được một nửa những cái yêu cầu đấy. Và họ cũng chia ra các level khác nhau á. Thì LCV đến thời điểm này có thể nói vẫn là đầu tiên và duy nhất mà đáp ứng được toàn bộ những cái quy định mới của ICF. Thì đấy là những cái mà nói là về mặt innovation trong ngành. Có một cái nữa mà ICF họ đang rất là quan tâm và họ đang promote, họ đang muốn phát triển rất là nhiều á, là chính các cái anh chị coach đấy cũng sẽ cần phải được chăm sóc và cần phải được có những cái người hỗ trợ họ để họ luôn luôn đảm bảo những cái tiêu chuẩn của ngành, của nghề. Trong cái câu chuyện khai vấn thì lại có một cái nhánh được gọi là coach supervision. Và những cái người coach supervision này phải là những cái người coach mà đã rất là nhiều kinh nghiệm, xong lại phải đi học thêm về coach supervision, rồi mới quay ngược lại để làm việc với các anh chị coach khác được. Tức là thị trường ngách của ngành coaching á. Thì cũng may mắn là ở LCV thì Trâm và một người coach khác thì là hai cái người đầu tiên của Việt Nam mà học cái ngành coach supervision đó. Và bây giờ tụi Trâm còn có cái công việc là chăm sóc các coach khác nữa, bên cạnh cái việc là mình làm coaching. Mà nếu mà để hỏi về chuyện là đó những cái innovation, những cái mới là gì ấy, thì ICF họ rất là chịu khó trong chuyện là làm những cái khảo sát, những cái nghiên cứu, và từ đó họ đưa ra những cái quy định làm sao để cái công việc coaching càng ngày nó càng được quản lý chặt chẽ hơn và nó hỗ trợ cho các doanh nghiệp và các khách hàng nó được chặt chẽ hơn. Riêng về phía LCV thì tụi Trâm cũng năm nay là năm thứ 2 cũng làm cái khảo sát khai vấn cho thị trường Việt Nam riêng, tại vì chờ ICF thì chờ 5 năm một lần, mà chưa kể là khảo sát tiếng Anh nữa. Nhiều anh chị họ cũng không ngại, họ cũng không có muốn làm. Thì LCV làm cái khảo sát vừa tiếng Anh vừa tiếng Việt chỉ cho riêng thị trường Việt Nam, để mình càng ngày mình càng có những cái insights nó sát hơn, những cái góc nhìn, những cái hiểu biết nó sâu sát hơn với thị trường của mình, để tiếp tục cái câu chuyện khai vấn này nó được lan tỏa và nó được đi tới với nhiều đối tượng khác nhau. Cảm ơn chị Trâm rất là nhiều. Thì trong cái tập này thì Long cũng mong muốn rằng mọi người có cái góc nhìn nó thực tế, nó đúng đắn về câu chuyện khai vấn, về coaching, và cũng thấy được rằng cái tác động của cái việc khi mà áp dụng câu chuyện những cái kiến thức về mặt EQ, khai vấn để mà nâng cao chất lượng của nhân sự cũng như là chất lượng sức khỏe tinh thần nữa. Thì nếu mà có ai đang có nhu cầu được khai vấn về việc khai vấn thì mọi người hãy liên hệ với cả chị Trâm từ team LCV. Trước khi kết thúc chương trình ấy, thì mình cũng sẽ có một phần hỏi nhanh đáp gọn với cả chị Trâm. Chị Trâm hãy mô tả công việc của chị trong một câu. Ngồi đặt câu hỏi ạ. Tại sao một bạn trẻ cần coaching? Ai cũng sẽ cần tới coaching, bởi vì coaching giúp cho người đó phát huy tối đa tiềm năng của mình, và ai cũng có tiềm năng để phát huy hết. Một câu hỏi yêu thích của chị khi coaching? Trong coaching không có câu hỏi đúng, chỉ có câu hỏi đúng thời điểm. Ai là tấm gương, hình mẫu của chị Trâm trong công việc cũng như là trong cuộc sống? Bất cứ ai sẵn sàng xài hết những cái tiềm năng của mình và liên tục học hỏi phát triển thì đó sẽ là hình mẫu của Trâm. 10 giờ sáng Chủ nhật, chị Trâm sẽ ở đâu và làm gì? Thường sẽ đang đứng lớp để dạy về coaching cho các anh chị học viên. Trước khi mình kết thúc chương trình ấy, thì chị Trâm có lời nhắn nhủ đến các anh chị lãnh đạo, các đội ngũ quản lý của các doanh nghiệp gì không? Dạ có. Thường thì các anh chị sẽ là những cái người mà rất là quan tâm đến việc chăm sóc đội ngũ như thế nào, phát triển họ và hỗ trợ họ ra sao, và các anh chị rất là trăn trở với điều đấy. Tuy nhiên cái điều mà Trâm muốn nhắn là chính các anh chị cũng là những người cần được chăm sóc. Tại vì thực ra các anh chị là những cái người đứng mũi chịu sào nhiều nhất, và các anh chị là những cái người
dẫn dắt cái đội ngũ của mình, và hơn ai hết các anh chị sẽ là những cái người cần được chăm sóc, nên các anh chị hãy để cho mình cũng được đồng hành và cũng được hỗ trợ ạ. Long xin phép kết thúc tập Vietnam Innovators này ở đây. Cảm ơn mọi người rất nhiều đã đón xem và hẹn mọi người trong các tập sau. Cảm ơn chị Trâm. Cảm ơn Long, cảm ơn các anh chị. Từ 2012, LCV đồng hành cùng hơn 40 doanh nghiệp, đào tạo năng lực khai vấn và quản trị cảm xúc, phát huy tiềm năng công ty bằng triết lý Be Strong Inside. Khi một người thông suốt bên trong, xây dựng nội lực vững vàng, họ mới có thể xuất chúng trong đời sống cá nhân và hỗ trợ đội ngũ.